Lãng kính chào quý vị. Ngày hôm nay Lãng và anh Tim và cô Paige của hãng Temple & Sealy thì quý vị đã gặp nhiều lần rồi. Quý vị kế bên cạnh Lãng là anh Tim. Quý vị thấy anh cao to dễ sợ không? Và trước đây ảnh là một cái người chơi college football, cho nên bữa con quá đứng gần thấy khớp. Nhưng mà so Tim, I just introduced to our community that you and Paige are here talking about the Tempur-Pedic mattress. Yeah. So which one are you talking about? Absolutely, Lang. What we're going to do right here is we're going to talk about the grandbed. And what the grandbed is it has the most Tempur material of any mattress we make. But you're asking yourself, what is Tempur material? Our mattresses are different than any other mattress because we are a temperature sensitive mattress rather than a weight sensitive mattress. So what I mean by that is this. As we stand here, right, like this, you and I are different body types, right? I'm taller, probably a little bit wider, probably a little bit more of a belly, right? But we have one thing in common. Our body temperatures are the same. And since the biggest part of my body is in my hips, it's going to be the warmest part of my body. How about Paige? The same thing, Lang. It doesn't matter if I weigh, say I weigh 200 pounds. If I gained 100 pounds to 300, or I lost 100 down to 100, my biggest mass is still going to be in my hips. Whether I'm an 8-year-old boy or a 40-year-old grown man, it's still going to be in my hips. So the beauty of a Tempur-Pedic is it's going to conform to you the same way because the temperature is right here in your hips because it's the biggest part of your body, the warmest part of your body. Do you want to translate that? Yes. Thì anh Tim nói ngày hôm nay là anh sẽ nói về cái nệm Tempur-Pedic. Thì việc đầu tiên anh đã nói là người mình có cao to như thế nào hoặc là bé nhỏ như thế nào, thì cái độ nặng nhất của người mình vẫn là cái phần giữa của người mình, tức là cái phần hông mông này nè. Thì như ví dụ như quý vị thấy cô Paige cũng vậy, anh Tim cũng vậy, thì ngay cái phần này là cái phần mà nặng nhất của người mình. Thì cái phần mà nặng nhất của người mình đó là một cái phần mà nóng nhất về nhiệt độ trong người mình. Thì nếu mà mình có 100 pounds hoặc là mình có 200 pounds hoặc là mình có 300 pounds đi nữa đó, thì cái nhiệt độ trong người mình vẫn giống nhau, là một cái nhiệt độ mà quý vị biết là mọi người đều cùng một cái nhiệt độ. Thì cái vật liệu Tempur-Pedic này thì nó sẽ giúp làm cho mình thoải mái. Thì đây là anh Tim sẽ giải thích tại sao mà nó làm như vậy. So you're gonna explain to them. Yeah. Maybe you have. Yeah. So what I'd like to do is I'd like to use Paige to help me out here. So Paige, if you could go ahead and just go ahead and lay down on this Tempur-Pedic for me, like you would sleep in it at night. Now this is the grandbed, Lang, like we had talked about earlier. This has the most Tempur material of any bed we make. It's also the firmest mattress of anything we make. I mean, it is like everybody that comes in, they want to do this, right? Yeah. About broke my hand right there. It's so firm. Just kidding. It's not that firm. No, Paige, as you lay there, I'm going to ask you a few questions. As you lay there, do you feel that conforming to your hips? Absolutely. Okay. What that is, Lang, is that's called Tempur Adapt, right? Because we're a temperature sensitive mattress. So since it's temperature sensitive, it's sensing this little area. And since it's conforming to her hips, do you feel that support in your back, Paige? I sure do. She's getting that extra bit of support in her back when she sleeps because it conforms right here, so it's naturally going to support. Anh Tim nói là cái vật liệu Tempur-Pedic này khi mà quý vị nằm lên thì quý vị nhìn vô hình ảnh là quý vị thấy cô Paige đã là một cái người mẫu nằm trên cái tấm nệm này. Thì cái phần hông của cô đó là phần mông đó thì là cái phần nặng nhất, và nó cũng là cái phần mà nóng nhất trong cái về nhiệt độ trong người mình. Thì nó được chìm xuống bởi tấm nệm, nó chìm xuống, quý vị thấy không, gần như là một nửa của cái phần hông của cổ là nó chìm xuống dưới tấm nệm này. Và khi mà cái một nửa của người cổ chìm xuống tấm nệm đó thì cái phần kia ngay ở trên cái hông đó, thì nó đẩy cái lưng cổ lên, cho nên là cái lưng của mình nó được nâng đỡ khi mà mình nằm trên tấm nệm này. Thanks, Lang. The other thing that makes us really different than any other mattress, because it's Tempur material being temperature sensitive, is we get we have what's called motion separation. So what I mean by that is this: if you ever toss and turn at night because you're uncomfortable for whatever reason, the person next to you is going to feel you tossing and turning, because in a weight sensitive mattress, that energy has to go somewhere. So I tell people like this, Lang: if you're out on the water first thing in the morning, that water's crystal clear, right? And I drop a rock in the water, what does that water do, Lang? It's waving. It waves, right? Yeah.
because the energy has to go somewhere, so it ripples out, right? Well, same thing happens at night when you toss and turn and you're on a weight-sensitive mattress. If you toss and turn, that energy has to go somewhere, and the person next to you, just like that water, is going to absorb it. But with the Tempur-Pedic, it's really different. So as Paige sits right here, I'm going to walk right over here, and Paige, everybody, I invite you to just kind of take a look at Paige as I sit down in this mattress. Paige, tell me if you feel anything. Not a thing. She didn't even feel that, and I can feel this mattress conform to me. The other thing she's not going to notice, did you feel that, Paige? She doesn't feel that because that's what we have with the Tempur-Pedic. It's called motion separation. Ok. Một việc nữa đó mà anh Tim mới vừa nói đó là cái vật liệu Tempur-Pedic, mà nhất là trên cái tấm nệm này là tấm nệm gọi là grandbed, là cái tấm nệm mà cứng nhất mà Tempur-Pedic làm ra. Thì đầu tiên anh đưa một cái ví dụ là khi mà quý vị, ví dụ như buổi sáng sớm cái mặt nước nó im lặng, quý vị lấy một cục đá, quý vị thảy xuống cái hồ nước, thì cái tự nhiên quý vị sẽ thấy những cái giống như là gợn sóng, tức là khi mà có một cái vật thể nào mà rớt xuống nước thì những cái phần nước kia nó phải đi đâu đó tạo ra một cái waving. Nhưng mà Tempur-Pedic, vật liệu Tempur-Pedic, anh dùng cái từ là motion separation đó, là khi mà mình nằm lên cái tấm nệm này thì cái người kế bên nó không có cảm giác được. Thì ảnh ví dụ cho quý vị thấy đó, khi mà cô Paige nằm bên này mà ảnh nhảy bên kia đó thì bên này cũng không có thấy di chuyển gì hết, tức là nó không có cái sự Lan không biết dùng cái từ nào cho chính xác, mà nó không làm cho người khác có cảm giác là cái bị di chuyển khi mà sử dụng, khi mà có một người khác nằm chung với mình mà mình di chuyển vì là mình khó ngủ hay vì bất cứ lý do nào đó mà mình di chuyển trong giấc ngủ, thì cái người kế bên không có bị ảnh hưởng cho giấc ngủ. Đó là một cái điều rất là hay mà hãng Tempur-Pedic, mà vật liệu Tempur-Pedic có được cho chúng ta. Thanks, Lang. What I'm going to do here is I'm going to show Paige something unique that we have with the Tempur-Pedic, especially with the grandbed. I'm going to take this bed that's really comfortable for her because it's conforming and it's supporting, and I'm going to make it even more comfortable. So I know Paige has had a long day with Sealy mattress. I know she's been on her feet all day. She's been making sales calls, and her feet are kind of tired. She said it earlier, she was just kind of tired. So I've got something that's going to help her with that. Okay. Paige, all I want you to do is tell me when this feels comfortable. Oh wow. Trong lúc đó thì anh Tim anh nói là ngoài cái vật liệu Tempur-Pedic ra thì ví dụ như là cô đem cô Paige ra để làm ví dụ, thì ví dụ như hồi nãy cô nói là cô rất là mệt mỏi, làm việc nhiều quá mệt mỏi, thì chân cũng mỏi, tay cũng mỏi, người cũng mỏi, thì cái vật liệu Tempur-Pedic mà anh Tim đang làm đó là anh nâng, đầu tiên là anh nâng cái phần chân lên. So you raise her foot up. So what I did, Lang, is I raised her feet up, and by raising her feet up, gravity is not our friend. Right? If I take this remote and I drop it right here, that remote falls because gravity's pulling it to the ground. Well, same thing happens to us as we stand here. Gravity wants to pull everything down. So if you stand in one spot or you're on your feet all day, like I know you like to wear tennis shoes in here because you're on your feet all day because it hurts your feet, right? That's the same thing because gravity's making your feet hurt. It's taking all your blood and pulling it into your feet. So what I've done is just by raising her feet, I've taken all that blood that's in here and it's being moved back so her heart can pump it throughout her body. The other thing that I've done is that pressure that was on her lower back, I've taken away because that gravity that's putting that pressure on there, that extra weight, it's gone. Thì quý vị thấy không, khi mà nâng cái phần chân lên đó thì là cả ngày lực hấp dẫn đó, lúc nào nó cũng kéo mình xuống hết, nó kéo máu dồn xuống chân, làm cho mình mỏi mệt, đau chân. Cho nên là nhiều người phải mang, ví dụ như Lãng chẳng hạn, mang giày tennis shoe đi cả ngày, tại vì mình đứng làm việc mười mấy tiếng một ngày, cho nên là mỏi chân, cho nên phải mang tennis shoe. Thì ví dụ khi mà nằm lên cái tấm nệm Tempur-Pedic mà nâng cái phần chân lên đó, thì khi mà nâng cái phần chân lên đó thì là việc đầu tiên đó là máu nó sẽ chảy ngược về tim, nó làm cho người mình nó bớt mỏi chân. Và thứ nhì nữa đó là nó giảm cái áp lực mà trên cái lưng của mình, tức là cái phần thấp nhất của cái lưng gọi là lower back á, thì là bị mỏi mệt, là phần chân bị mỏi mệt và phần lưng bị mỏi mệt. Thì với cái vị trí giống như vậy đó thì nó giảm cái lực hấp dẫn gọi là gravity đó, thì nó làm cho mình bớt mỏi mệt chân và bớt mỏi mệt cái phần lưng. Okay. Paige, I want you to do me a favor. Take a deep breath for me.
Okay, thank you. Now, tell me when this feels comfortable. Okay, that's good. Do me a favor, take that same deep breath. You got a lot more breath in that second one, didn't you? I did. You know why she got a lot more breath in that second one, Lang? Just like I said before, gravity isn't our friend. And so when she's laying flat, she's got all that gravity when she breathes in. It makes it harder for her to breathe. So when she's in this position, it makes it a lot easier for her to breathe. So if someone suffers from snoring, you can open the airway and help relieve a little bit of that snoring. If someone has a little bit of sleep apnea, you know, where they kind of stop breathing for a little bit, you open that airway and make it easier so you can help relieve a little bit of that sleep apnea. And then the other thing, you know, the other day I had a bowl of chili at a restaurant, and I went home and that chili came up and it was burning in my throat, right? That's called acid reflux. And all that is you have stomach acid that's in your stomach that's meant to break down your food, and it comes up and it burns your esophagus, and it hurts. It's uncomfortable. But what happens is, in this position, that stomach acid can't travel up there because of gravity, right? So it stays right there and breaks down the food like it's supposed to. Thì một việc nữa đó là đầu tiên hết là anh Tim ask cô Paige là hít một hơi thở sâu lúc mà chưa nâng đầu lên á, thì sau đó thì anh nâng cái phần đầu của cô Paige lên và nhờ cô hít một hơi thở sâu, thì cái hơi thở lần sau mà cô Paige làm á, với lần trước á, thì cái lần sau á, được nhiều hơi thở hơn, tức là giống như là nó mở cái lồng ngực của mình ra, nó làm cho mình lấy được nhiều hơi vô và mình thở tốt hơn. Và nó tốt hơn nữa đó là cho những người mà ví dụ như bị thượng hơi, thì khi mà bị thượng hơi đó, tức mình ăn một số thức ăn mà mình làm bao tử mình nó làm khó chịu, axit nó nâng lên trên người mình đó, thì mình tạo ra gọi là thượng hơi. Thì cái này á, nó cũng giúp khi mà mình nâng lên đó, thì thức ăn á, nó không có cái axit, nó không có travel lên trên, nó không có đi lên trên được, cho nên nó dồn ở bụng để nó tiêu hóa cho mình. Đó là hai việc mà cái trạng vị trí giống như vậy nó giúp được cho mình. Và một điều nữa là cũng muốn nói là cho những người mà bị suyễn khó thở đó, là cái vị trí này cũng là rất là tốt. Hoặc là những người mà bị ngáy khó thở trong giấc ngủ đó, với cái vị trí này cũng tốt, là nó mang được nhiều không khí, nhiều oxy vô trong người mình, làm cho người mình dễ chịu hơn. Thanks, Lang. Now, what I'm going to do, Paige, is I'm going to go ahead and I have 4 buttons right here, okay? I'm going to go ahead and I'm going to hold down this number 1. And what it's doing is it's setting a memory setting. So whenever you want to go back to this spot where it's your happy place, where you feel happy, where you feel most comfortable, all she's going to have to do is hit that number 1. Yeah. So automatic. Yeah, automatic. It's automatic. So what I'm going to do now is I'm going to send you back to flat. You're not going to like this. Đó thì anh Tim anh nói là trên cái remote control nó có 4 cái nút trên đó mà mình có thể đưa mình vô cái vị trí bộ nhớ, tức là mình tìm khi mà mình nằm với một cái vị trí mà mình cảm thấy mình thích nhất rồi đó, thì mình có thể bấm vô trong cái bộ nhớ của cái remote control. Thì bữa sau mà mình muốn lên cái vị trí đó trở lại thì mình bấm lên trở lại. Và trước khi chấm dứt cái show này đó, thì anh Tim anh đã cho cô Paige trở lại trạng thái như ban đầu, tức là phần chân trở lại bình thường và phần đầu trở lại bình thường. Thì việc cô mới vừa nói hồi nãy đó là cô thấy nó không có thoải mái như trước. Thanks, Lang. Now, what I did is I just sent Paige back to flat. And what did you say to me as you were going down? Immediately, I felt like I was being stretched. She felt like she was being stretched, and she was, because what happened was all that gravity was gone when we were in that position before, and now as she goes back to flat, gravity comes back in, and it starts to feel the pull. You know, like when I was a kid, I had a toy that you could pull like that, called Gumby, right? I don't know if anybody remembers Gumby, but Stretch Armstrong, same thing. And that's essentially what's happening in your body, and we're not built like that. Her body wants to go back into that position where she was before. Thì như là Lãng mới vừa nói đó, thì ngay lập tức khi mà cô trở lại cái trạng thái flat, tức là nằm thẳng như vậy đó, thì cô cảm thấy khó chịu, tại vì cái lực hấp dẫn nó đã không còn như cái trạng thái đầu tiên nữa. Ví dụ anh nói cái trò chơi Gumby gì đó mà Lãng không rành cái đó, nhưng mà giống như là người mình bị kéo ra như vậy đó. Thanks, Lang. Now, Paige, I'm going to ask you, from where you were in that position right there, zero gravity, you felt really good, to where you are right now, how much better did you feel up there? 80, 90, or 100%? Oh, it felt considerably better. What do you think? 95%. You know what she just said, Lang? She said she felt 95% better.
So you know what? You spend a third of your life sleeping, right? So I just turned 36 years old. So that means over 12 years of my life I've spent in this position sleeping. It's worth spending money on yourself to feel 95% better every single night. So what I'm going to do to make Paige feel 95% better for a third of her life, right? For me, 12 years. I'm just going to hit that number. 36, are we? I'm just going to hit that number 1. And all it's going to do is it's going to send Paige right back into her happy place. Thì anh Tim hỏi cô Paige á, là cái trạng thái mà lúc đầu mà được á, cái trạng thái nâng chân lên và nâng đầu lên với cái vị trí như vậy đó thì cảm thấy tốt hơn bao nhiêu %? Thì cô nói là khoảng 95%. Trạng thái tốt hơn là bình thường nằm flat. Thì anh nói là anh 36 tuổi thì anh đã nằm 12 năm nằm thẳng như vậy rồi. Thì cuộc đời của mình là mình ngủ khoảng 8 tiếng một ngày, tức là 1/3 cuộc đời của mình là ngủ. Thì trong cái 12 năm mà anh đã sử dụng flat rồi thì anh nghĩ là cái số tiền mình bỏ ra đó rất là đáng để mình được 1/3 cuộc đời của mình được nằm vô cái trạng thái là 95% tốt hơn bình thường. Đó là một cái cảm giác mà ai cũng muốn. Thì Lãng cũng lúc nào cũng nói với quý vị đó là mình, ví dụ như mình có tiền để trong ngân hàng thì mình cảm giác nó rất là thoải mái, nhưng mà mình đem cái số tiền đó ra một chút, số tiền tiết kiệm của mình ra, mình mua một cái nệm Tempur-Pedic mà nhất là cái Grand Adjustable này để mình nằm, để 1/3 cuộc đời của mình có cảm giác thoải mái 95% hơn bình thường, thì đó là một việc đáng cần làm. Thanks, Lang. And you know, Paige told me she felt 95% better. And I look around the store and I see a lot of massage chairs. So I'm going to take her 95% better that she feels for a third of her life. For me, that's 12 years, right? For you, it might be a little more than 12 years, right? So I'm going to take that third of her life at 95% and I'm going to make it feel better. So all I'm going to do, Paige, is I'm going to show you a little massage, okay? And we're going to start. I know you've had a long day on your feet. Look at her, she's smiling. She's ready to have a massage, yeah. So I know you've had a long day on your feet, so I'm going to start at your feet and I'm going to go foot, back, shoulders. Just tell me when it feels comfortable, okay? Good? Okay, now I'm going to move into your back, okay? Okay. Now I'm going to go into your shoulders. Feels good? Yes. Okay. So Lang, we've taken her Tempur-Pedic bed and now we've turned it into a Tempur-Pedic massage chair. Anh thì mình nói là cái 95% thoải mái của cô Paige á, rồi bây giờ anh sẽ làm thêm một việc nữa là anh cho massage từ cái phần chân, phần mông và phần vai. Thì 3 vị trí đó là được rung chuyển, tức là anh thay vì là một tấm nệm Tempur-Pedic Adjustable để nằm với cái vị trí Zero Gravity giống như vậy đó, thì là còn có cảm giác, nó còn làm được cho mình là nó làm cho mình massage cho người mình có cảm giác giống như là mình đang ngồi trên ghế massage như vậy. And Lang, the other thing that makes this unique is, you know, when you're a baby, that natural vibration helps you fall asleep. You know, when you put a baby into a car seat, they usually fall asleep right away. This natural vibration right here, it helps you fall asleep faster. So when you're in your massage chair, I know I've been in your massage chairs back there a couple times and I've fallen asleep. Right? So it's going to help you fall asleep faster, and what we want to do is we want you to have the best sleep of your life. Anh Tim nói tiếp là cái trạng thái rung như vậy đó, nó giúp cho mình dễ ngủ. Giống như hồi mình còn nhỏ, mình vô trong cái car seat, mình xoay chạy vòng vòng rung nó làm cho mình ngủ liền. Hoặc là mình ngồi lên ghế massage thì mình cũng dễ ngủ. Thì cái trạng thái rung như vậy đó, khi mình nằm lên cái nệm Tempur-Pedic grandbed, loại tốt nhất của Tempur-Pedic, mà với cái vị trí rung massage giống như vậy đó, thì nó cho mình cảm giác đưa mình vô giấc ngủ rất là dễ dàng và cho mình một giấc ngủ ngon nhất. Lang, thank you. Just to recap what we've talked about right here, this is the Tempur-Pedic grandbed. It has the most Tempur material of any bed we make. And with that Tempur material, it's going to conform and adapt to your body. So it's going to conform to your hips, and then it's going to support your back. Right? It's going to give you that motion separation, like we talked about with the rock in the lake, and then we can turn it into a massage chair in her happy place, her zero gravity position. Thì để ôn lại những cái nội dung mà hồi nãy tới giờ Lãng với anh Tim mang lại cho quý vị đó, thì cái nệm Tempur-Pedic đầu tiên hết đây là cái nệm grandbed Adjustable, là một cái nệm loại nệm tốt nhất mà hãng Tempur-Pedic làm ra.
nó có chức năng là nó làm cho ôm theo cái người mình, mà nhất là cái phần mông là cái phần nặng nhất của người mình, nó thì được chìm xuống và nó đẩy cái phần lưng của mình lên. Và với cái trạng thái của cái Grand Ergo này á, là nó cho mình cái trạng thái là Zero Gravity, là làm cho mình có cảm giác thoải mái. Và Zero nó có cái tên nữa là Motion Separation, là nó làm cho mình không có cảm giác sự di chuyển khi mà có ai đó di chuyển tới tấm nệm, làm cho mình đánh thức giấc ngủ của mình chẳng hạn. Và một cái nữa đó là nó có chức năng là rung nhẹ, từ nhẹ tới mạnh, có nhiều độ rung khác nhau, làm cho mình vô một giấc ngủ dễ dàng nhất. Mà cái nệm này là hai việc mà quan trọng nhất là nó làm được cho mình, đó là nó giúp cho mình giảm đau lưng và nó giúp cho mình có một giấc ngủ ngon nhất. Lang and Paige, thank you both very much. I'm glad we could talk to the people of Direct and the people of the Vietnamese community. I'm glad we could talk about the grandbed. If you have any questions, feel free to come in. It's a great staff here at Direct Furniture. They know all about the Tempur-Pedic grandbed, and I invite you to come on in. Anh Thêm cũng cảm ơn quý vị đã dành thời gian để xem cái chương trình về cái nệm grandbed này, là cái model tốt nhất của Tempur-Pedic. Nếu quý vị có bất cứ câu hỏi hoặc là muốn nằm thử nệm Tempur-Pedic, xin mời quý vị đến tại công ty Direct của mình trên đường Bellaire, góc đường Kirkwood, sát bên chợ Thanh Bình, để quý vị trải nghiệm qua tất cả những mẫu mã của Tempur-Pedic, mà nhất là cái grandbed loại model cao nhất của hãng Tempur-Pedic làm ra. Và hiện tại công ty Direct của chúng ta tại cộng đồng người Việt mình ở đây có một cái chương trình mà quý vị sẽ thích, là tặng quà lên đến 5.000 đồng cho những cái mẫu mã của giường hoặc là sofa và những cái vật liệu khác mà quý vị cần. Thì khi mà quý vị mua cái loại grandbed adjustable loại tốt nhất này, thì quý vị có một món quà cao nhất, giá trị nhất cho gia đình của mình. Lãng cảm ơn quý vị đã dành thời gian quý báu để xem chương trình của Lãng tại công ty Direct, và Lãng luôn luôn biết ơn quý vị đã giúp công ty Direct đứng vững tới ngày hôm nay là gần 11 năm rồi. Xin chào.